Hello anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại cùng Maximon. Trong tập trước, chúng ta đã được biết các sự kiện khởi nguồn của tất cả bi kịch sẽ diễn ra trong series Resident Evil, cũng như đã gặp mặt cô nàng tân binh dũng cảm Rebecca của bên chàng của Trung úy Billy rồi nhỉ. Vậy thì hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục cùng bộ đôi này khám phá xem âm mưu gì đang được che giấu trong khu rừng Raccoon này nhé. Nhưng trước tiên, anh em nhớ bật full để xem tiếng Việt nhé. Giờ thì chúng ta bắt đầu thôi. Rebecca! I'm here. Sau khi đoàn tàu lửa bị lật, rất may là cả Billy và Rebecca vẫn sống sót sau cú va chạm đó. Cả hai tiếp tục tìm lối thoát và băng qua một khu cống ngầm. Khi leo lên khỏi cống, họ thấy mình đang ở trung tâm nghiên cứu Umbrella. Rebecca nhanh chóng nhận ra gương mặt của một người tên là James Marcus. Vì mặt ông ta giống hệt như mặt của tên quái vật do lũ đĩa tổ hợp lại ở trên tàu. Và họ không biết rằng nhất cử nhất động của cả hai đều đang bị theo dõi bởi Birkin qua camera của tòa nhà. Bất chợt, giọng nói Marcus vang lên hô to khẩu hiệu: phục tùng sinh kỷ luật sinh đoàn kết sinh quyền lực chính là sự sống. Ngay khi câu khẩu hiệu kết thúc, camera của Birkin bỗng nhiên bị nhiễu, rồi hiện lên hình ảnh cô gái bí ẩn trong chiếc áo trùng. Tự nhận rằng mình chính là kẻ chủ mưu làm rò rỉ T-Virus ra phòng thí nghiệm vào đoàn tàu, đồng thời cũng là người đã điều khiển lũ đĩa quái vật trên tàu lửa. Hắn hùng hồn tuyên bố mục đích của mình là trả thù tổ chức Umbrella vì 10 năm trước đã sát hại tiến sĩ Marcus. Quay lại với bộ đôi hoàn cảnh, khi Billy và Rebecca đang tìm kiếm manh mối trong tòa nhà, họ đã chạm chém một con rết khổng lồ. Được biết, trước đây Umbrella đã thực hiện vài cuộc điều tra về hành vi của Marcus khi nghi ngờ ông có những nghiên cứu và thí nghiệm với loại rết này. Tuy nhiên, họ không tìm được bất kỳ chứng cứ nào nên tin rằng đây là một tai nạn hy hữu, khi một con rết vô tình hấp thụ được các chất thải còn sót trong trung tâm nghiên cứu và đột biến thành một con rết khổng lồ với cái tên Centurion. Bỡ ngỡ vì từ hồi cha sanh mẹ đẻ tới giờ cô chưa thấy con rết nào bự như vậy. Rebecca liền bị nó bắt được và không chế cô ở phía trước ngực. May mà Billy nhanh chóng giết được nó bằng khẩu shotgun và giải cứu cho cô. Giờ đây, dường như mọi ác cảm ban đầu của Rebecca dành cho tên tử tù đã tan biến. Khi Billy tiến vào phòng giám đốc và giải được câu đố của những quân cờ vua trên bàn cờ khổng lồ giữa căn phòng, anh đã tìm được một quyển nhật ký của tiến sĩ Marcus. Nội dung bên trong là những ghi chép của tiến sĩ Marcus về việc tạo ra T-Virus bằng cách kết hợp Progenitor Virus và DNA của loài đĩa như chúng ta đã biết. Nhưng nội dung trong nhật ký ngày càng điên cuồng hơn, giống như chủ nhân của nó. Marcus đã dần bị lạc lối trong nghiên cứu của mình. Cảm thấy rằng chỉ thí nghiệm trên cơ thể loài chuột là chưa đủ, Marcus quyết định vứt bỏ đi lương tâm của một nhà nghiên cứu và bắt đầu các cuộc thí nghiệm vô tội vạ lên cơ thể con người. Nói về phía Rebecca, khám phá của cô nàng cũng kinh khủng không kém gì Billy. Ai mà nghĩ rằng bên trong một viện nghiên cứu như thế này lại tồn tại một căn phòng tra tấn với đầy những hung khí rơi rợn cơ chứ. Theo dõi phía sau màn hình camera, gã bí ẩn cảm nhận được rằng thánh địa của hắn ta đang bị xâm phạm, nên liền thả một con khỉ đột biến để trừng phạt Rebecca. Ở giai đoạn đầu tiên, khi Marcus thực hiện các thí nghiệm biến vật chủ của T-Virus thành vũ khí sinh học, ông đã biểu hiện ra niềm đam mê điên rồ với ý tưởng biến các sinh vật vô hại trở thành vũ khí giết người. Song song với thành quả là con khỉ đột biến Eliminator, ông còn tạo ra các quái vật khác như Lurker từ con ếch và Plague Crawler từ nhiều loại côn trùng khác nhau. Nhưng sau đó, Eliminator đã có triệu chứng suy giảm trí thông minh đáng kể nên đã bị ngưng việc sản xuất hàng loạt và giữ lại dữ liệu nhằm hỗ trợ cho các nghiên cứu khác sau này. Trong khi vẫn còn rung minh về phát hiện của mình và đang rảo bước điều tra xung quanh, Rebecca bị con khỉ tấn công bất ngờ rồi trượt chân rơi xuống cái hố. Lại nói đến tiến sĩ Birkin, lúc này anh đang cầm trên tay hồ sơ về danh tính thật sự của gã bí ẩn kia trong sự kinh ngạc. Cả ông và gã đeo kính đen đều là một trong những người đã hãm hại tiến sĩ Marcus. Nếu như việc này bị khui ra thì mọi nguồn trợ cấp và hoạt động của tổ chức Umbrella sẽ bị đình chỉ. Đứng trước tình hình này,
Birkin đã quyết định sẽ khởi động hệ thống tự hủy của tòa nhà để phi tan vật chứng và giết người diệt khẩu. Sau đó, hắn sẽ tiếp tục việc nghiên cứu để T-Virus phát triển thành G-Virus, một phiên bản mạnh mẽ hơn. Nhưng tên ơi kính đen thì lại nói, tôi vẫn sẽ theo kế hoạch ban đầu của mình và nhử một lính của Star vào tòa nhà. Kỹ năng chiến đấu vượt trội của chúng sẽ phù hợp để trở thành những con chuột bạch lắm đây. Quay lại với Rebecca. Sau khi bị con khỉ găng cho gỡ xuống hố thì may là cô kịp chụp lấy một thanh sắt. Nhưng với sức của con gái, cộng thêm mệt mỏi vì chiến đấu liên tục nhiều giờ liền, cô không thể tự đu lên được. Ngay khi cô sắp không giữ được nữa thì Billy kịp thời xuất hiện kéo cô lên. Đây là lần thứ hai cô được cái gã mang tội danh sát nhân này cứu trong một ngày. Giờ đây, cô hoài nghi về tội trạng của anh chàng Billy này. Không thể nào một tên cuồng sát là hành xử như vậy được. Thank you. Don't mention it. Just keeping my word. We promised to cooperate with each other. Remember? Khi nhận được liên lạc từ đội trưởng Enrico yêu cầu cập nhật tình hình, This is Rebecca. Rebecca đã quyết định đi ngược lại mệnh lệnh, đi ngược lại nghĩa vụ của mình. Rebecca, answer me. No, sir. I have not found him yet. I'll continue to search for him. Over. Rebecca. Sau đó, Rebecca đã hỏi Billy về sự thật. I need Cô muốn biết liệu to trước know mắt mình có phải là kẻ cuồng sát đã giết 23 mạng người, 23. hay thực sự là một người lính bị oan mà cô đã đánh liều bảo vệ hay không. I just want to know the truth. Phải nói về lúc Billy còn trong quân đội, đơn vị của anh lúc bấy giờ đang nhận lệnh can thiệp vào cuộc nội chiến ở châu Phi. Và nhiệm vụ của anh là đột kích vào căn cứ của lực lượng du kích nằm sâu trong rừng rậm. Khí hậu nắng nóng khắc nghiệt, cộng thêm xung quanh đầy rẫy cái địch cùng những bụi cây biết nói, và vô số trận mưa đạn đã bào mòn đội của anh từng chút một. Đến cuối cùng thì chỉ còn 4 người may mắn sống sót. Nhưng lúc này, Billy phát hiện ra tên đội trưởng ngáo đá đã nhận sai thông tin. Ở đó không hề có căn cứ nào, mà chỉ là một ngôi làng với những người dân vô tội. Biết rằng mình không thể cứ như vậy mà quay về được, gã đội trưởng máu lạnh ra lệnh giết sạch số dân làng còn sống. Tuy nhiên, Billy thà chết cũng kiên quyết kháng lệnh, nhưng anh lại không đủ can đảm để giết tên đội trưởng mà chỉ cố ngăn họ lại. Kết quả là anh bị đồng đội của mình đấm cho một phát xây sẩm mặt mày, chứ không biết dương mắt nên nhìn bọn họ xả súng vào những người dân vô tội trước khi anh ngất đi. Nghe xong câu chuyện và sau khi trải qua nhiều chuyện cùng nhau, Rebecca tin rằng Billy đã kể sự thật Execute those. và anh không đáng phải nhận lấy tội danh này chút nào. Forget about it. Doesn't matter anymore. That was then, this is now. Besides, you said you wouldn't judge me. Cả hai tiếp tục rà soát tại nhà. Manh mối tiếp theo mà họ tìm ra là những tấm bia có khắc các cụm từ được trích trong câu hiệu của tiến sĩ Marcus, bao gồm phục tùng, kỷ luật và đoàn kết. Cầm lấy 3 tấm bia, cả hai vượt qua các chướng ngại và đến được trạm thiên văn. Trên màn điều khiển thì không hề có nút bấm nào ngoài 3 cái lỗ trũng xuống. Sau khi đặt 3 tấm bia vào đó, trạm thiên văn bỗng hạ thấp xuống để lộ ra lối vào nhà thờ. Tiến vào bên trong, Rebecca tìm ra những báo cáo từ các điều tra viên được cử đến trước đây. Họ ghi nhận là tiến sĩ Marcus đã mất tích từ 10 năm, bằng với khoảng thời gian mà tên bí ẩn kia nói rằng tổ chức Umbrella đã giết ông ta. Và khi đi xuống dưới lòng đất, họ đã tìm ra được bằng chứng cho việc Marcus đã sử dụng các nhân viên tại đây để làm chuột bạch cho những thí nghiệm gớm ghiếc của hắn. Hiện tại vẫn chưa rõ được số người đã chết trong các thí nghiệm là bao nhiêu, nhưng với những báo cáo mất tích thì chắc chắn con số nạn nhân là hơn 20 người. Và giờ đây, dù Marcus đã mất tích, nhưng các thành quả của hắn vẫn tiếp tục phát triển trong bóng tối và tràn ngập khắp tòa nhà này. As soon as possible. Over. Sau đó, Billy đã phát hiện ra hệ thống cáp treo có khả năng giúp cho họ rời khỏi đây. Nhưng trước khi kịp thoát ra, cả hai lại bị phục kích bởi con khỉ đột biến. Nó lao vào Billy và kéo anh rơi xuống. Về phía Rebecca, cô không thể nào lo cho Billy khi mà chính cô cũng đang bị tấn công bởi lũ quái vật mang hình dáng của tiến sĩ Marcus. Không còn cách nào khác, cô đành phải bỏ lại Billy. Cô khởi động cáp treo để thoát khỏi những đòn ro của con quái vật.
shoot! May mắn là cô đã gặp lại đội trưởng Enrico. Anh ta cũng đã bị lạc mất những người còn lại trong đội. Where is everybody? Theo lời đội trưởng thì nếu tiếp tục đi thẳng về phía trước, Haven't you seen them? họ sẽ đến được tòa nhà cũ mà Umbrella đã từng sử dụng cho việc nghiên cứu. If we go straight Có thể đồng đội của họ cũng đã tiến về nơi đó. old mansion which Umbrella uses for research. Come on, let's go. Wait! Nhưng sau tất cả những chuyện đã qua, Rebecca không thể nào bỏ mặc Billy mà đi tiếp được. Cô đã giả vờ như đang truy đuổi Billy thì bị mất dấu để xin phép đội trưởng cho phép cô ở lại. I'll catch up with Miễn cưỡng đồng ý, Rebecca, Enrico đi tiếp một mình và không quên dặn dò cô nàng tân binh của mình phải luôn cẩn thận. I never saw him again. What is that? Ngay khi anh vừa đi, Rebecca đã chạm chén một sinh vật gọi là Tyrant, cũng có nghĩa là bạo chúa, nguyên mẫu T-001. Đây là kiệt tác được tạo ra từ T-Virus bởi Umbrella, với tham vọng để sẽ là một vũ khí sinh học tối thượng trong quân đội. Tuy nhiên, do được xác định là bị tiêm quá liều T-Virus trong quá trình phơi nhiễm ban đầu, vật chủ đã phải gánh chịu một số tác dụng phụ không lường trước được, bao gồm hệ thống thần kinh cùng trí thông minh bị suy giảm và có dấu hiệu hoại tử trên khắp cơ thể. Vì thế, mặc dù T-001 sở hữu sức mạnh khủng khiếp, nhưng cái ưu điểm trên đã khiến nó bị xem như một sản phẩm thất bại. Đáng lý ra, T-001 đang bị nhốt lại chờ bị phân hủy, nhưng do cuộc tấn công của lũ đĩa cùng gã bí ẩn kia nên nó đã sống ra ngoài. Những viên đạn của Rebecca tuy chẳng là gì đối với nó, nhưng cũng đủ câu thời gian cho cô tạm thoát đi. Cô liền chạy đua với thời gian và tìm thấy Billy đang trôi theo dòng nước chảy xiết. Rất may, cô đã cứu được anh ta tỉnh dậy và cả hai tiếp tục đi men theo dòng nước trong nhà máy thủy điện để đi ra. Lúc này, con Tyrant đã bắt kịp bọn họ. Phối hợp cùng nhau, cuối cùng cả hai đã tiêu diệt được nó và tìm được gã bí ẩn kia. Hóa ra, hắn ta thực chất là con đĩa chúa mà năm xưa tiến sĩ Marcus đã tạo ra. 10 năm trước, trong khi nghiên cứu T-Virus, Marcus đã bị phản bội và ám sát bởi gã Oswald E. Spencer, người đồng sáng lập Umbrella với ông, người mà ông xem là bạn. Lúc bấy giờ, Marcus vẫn đang trong giai đoạn nghiên cứu và đã chế tạo thành công con đĩa chúa Queen Lich. Đồng thời, ông và Spencer cùng nảy sinh mâu thuẫn, dẫn đến việc Spencer đã phái một đội đặc nhiệm tới ám sát ông. Chút những hơi thở cuối cùng, ông thoáng nhìn thấy William Birkin, người thanh niên trong bộ áo blues, và Albert Wesker, gã thanh niên đeo kính đèn. Cả hai vốn là trợ tá giúp ông phát triển những nghiên cứu về T-Virus, nhưng ông lại không ngờ rằng họ lại thản nhiên nhìn ông chết dần, phản bội ông và giành lấy tất cả mọi thành quả từ nghiên cứu tâm huyết của cả đời ông. Tình cờ là con đĩa chúa đã xâm nhập vào cơ thể của Marcus ngay lúc đó. Sau khi xác của ông bị vứt đi, con đĩa đã sử dụng cái xác như nguồn thức ăn cho mình. Dần dần, nó ăn đến phần não của tiến sĩ Marcus và có được ký ức của ông. Cùng với khả năng biến hình quái dị của mình, nó đã có thể tự suy nghĩ và cho rằng bản thân chính là tiến sĩ Marcus. Và như vậy, nó rắp tâm trả thù cho bằng được tổ chức Umbrella. Kết quả là tòa nhà nghiên cứu và đoàn tàu lửa đã bị phá hoại như các anh em đã thấy. See which one of us is gonna die. Lúc này đây, con đĩa chúa đã chuyển sang hình thù của một con quái vật. Billy và Rebecca cố thoát ra bên ngoài khi nghe thấy thông báo kích hoạt chế độ tự hủy của tòa nhà. Nhưng con đĩa chúa đã tấn công ngay phía sau, buộc họ phải tìm mọi cách tiêu diệt nó. Come on, can't this thing move any faster? Cả hai phát hiện ra con đĩa này sợ ánh nắng mặt trời, và họ đã có một màn phối hợp vô cùng ăn ý để đánh bại nó. Billy, you can't handle
You work on the windows. Got it. I'll use my charm to distract Her Majesty. The self-destruct system has been activated. All personnel evacuate immediately. Repeat. Billy! Hey, Queenie! Feast on this! Billy! Rebecca, hurry! Họ đã nhanh chóng thoát ra bên ngoài trước khi tòa nhà nghiên cứu nổ tung. Nhìn về đằng xa, Rebecca nhận ra phía trước chính là tòa nhà cũ mà đội trưởng Enrico đã nhắc tới. Cô quyết định sẽ báo cáo lại rằng Billy đã chết để trả lại tự do cho anh. Bày tỏ lòng biết ơn của mình, Billy tạm biệt cô và rời khỏi nơi đó. Còn Rebecca tiếp tục hướng đến tòa nhà, mong rằng sẽ tìm được những người đồng đội của mình. Chỉ trong một ngày mà biết bao nhiêu chuyện kinh hoàng và bí ẩn đen tối đã được khám phá. Nhưng anh em đừng quên, đây mới chỉ là khởi đầu của cơn ác mộng. Hãy cùng chờ xem còn những âm mưu gì đang ở phía trước trong tập sau cùng Maximon nhé. Đừng quên like và subscribe để xem video sớm nhất. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.